Tiếp theo là anh sẽ tải phần 3 này, anh sẽ tải cái phần bắn súng của nhân vật về. Trước anh có tải cái gói Pro Rifle Pack này về thì nó chỉ còn là di chuyển thôi. Ok, chỉ có phần di chuyển. Còn lại thì hầu như là nó không nói về cái phần không có cái phần ngắm. À đây, có phần an ninh đây, là phần ngắm này, ngắm, nhưng lại không có phần bắn, chỉ có phần ngắm mà không có phần bắn, thì anh sẽ lên tải luôn cái phần bắn ở trên Misamo. Mình đăng nhập vào Misamo và tải về rồi. Anh sẽ upload nhân vật lên để lấy được hình ảnh về. Ok. Rồi anh sẽ vào phần animation và lấy phần shooter, nghĩa là tổng hợp các phần bắn nhau. Đây có phần basic shooter này lấy luôn. Basic shooter pack, một gói về bắn súng. Nhìn kỹ xem có phần firing hay không. Phần bắn trong lúc ấy thì nó bắn, thì để chắc chắn hơn thì anh sẽ không tải luôn cái phần shooter này về, anh sẽ tải phần firing. Đây mình đang bắn này, cái tay rung rung, đầu rung, lưng rung là đang bắn. Thì anh chỉ đang dùng rifle. Thì, trong hướng dẫn này thì ok, anh chỉnh luôn phần tay nữa, đầu rung, chân rung, tay rung, ok rồi. Sẽ download về. Firing rifle, đây là một trạng thái trong game, trạng thái đang bắn. Set luôn, đưa vào project của mình nha. Set. Thứ hai là aiming. Chuẩn hơn thì anh sẽ xem lại phần aiming, đây là phần ngắm. Thứ nhất là phần bắn, thứ hai là phần ngắm. Ok. Nói chung để làm hai cái phần bắn, ngắm và bắn này trong cái chuyên mục bắn thì ta phải có cái phần invert kinetic, có nghĩa là dùng những cái khớp nối ở tay để điều khiển cả nhân vật. Như vậy sẽ tiết kiệm được hơn công sức để tạo ra việc ngắm và bắn, mà không phải mất quá nhiều animation vào việc hai việc đấy.
Như vậy ta đã có được phần ngắm và phần bắn. Tiếp theo là anh sẽ vào phần rig của hai cái này. Thì trước khi vào phần invert kinematic thì anh sẽ tiết kiệm hơn cái phần animation, tức là nếu mà làm như bình thường ấy, ở đây có bao nhiêu trạng thái thôi, có bao nhiêu, 1 2 3 4 1 2 3 4, ok, hơn 10 gần 20 cái trạng thái. Thì nếu mà ngắm và bắn thì nếu chúng ta không ghép hai cái animation với nhau thì khả năng sẽ phần ngắm ta lên thêm 20 animation nữa, phần bắn là thêm 20 animation nữa, như vậy ta sẽ là gấp gấp 3 lần, và tương đương với hơn 60 animation. Cho nên để tiết kiệm việc đó thì anh sẽ làm ra một layer là layer ngắm, layer thứ hai là layer bắn, firing. Cả hai layer này anh để chế độ wave 1. Xương, độ nặng của xương là đang ở bằng 1. Thì animation mới có thể hoạt động được. Tất cả các layer phụ đều phải chỉnh lại wave. Layer chính thì nó mặc định nó bằng 1 rồi, em có chỉnh muốn chỉnh cũng không chỉnh được. Nhưng các layer phụ thì ta phải bật điều chỉnh lại wave để có thể sử dụng animation. Thì đầu tiên ta dùng animation ngắn, thì anh sẽ đổi là làm aiming. Kéo animation này vào phần layer aiming và layer ngắn. Animator của Unity 3D thì chia thành các layer giống như kiểu trong Photoshop ấy. Các layer cái này hoạt động nhiều đó, hoạt động nhiều rồi sẽ biết nó hoạt động giống nhau. Thì mình này ta cũng tạo nên một empty state, có nghĩa là một cái animation giống không có gì để chạy cả. Khi nếu mà bỏ thao tác ngắm ra thì nó sẽ chạy về cái phần movement này, nó sẽ không ngắm nữa. Any state này tức là bất kỳ một cái state, từ bất kỳ một cái state, ví dụ xuất ngắm này thì cũng có thể chuyển sang cái phần ngắm, hoặc là từ state jump đang nhảy thì mình có thể chuyển sang phần ngắm luôn. Hai cái này có thể chuyển với nhau từ cái any state, cũng như là bất kỳ một trạng thái nào thì có thể chuyển được tới aiming. Và để chuyển aiming này anh cần có một cái gọi là position, tức là cần một cái parameter để ràng buộc với nó, một cái biến để gọi là mở khóa cho nó, là một cái khóa, một cái ổ khóa để mình mở khóa cho nó. Thì người ta để admin, khi mà cái này chu thì anh sẽ mở cái phần trăm này, admin để chu thì mới là mở, nếu mà admin phone là đóng thì admin bằng chu. Ok rồi, anh sẽ gọi nó ra và chạy thử. Ta để admin đó, admin đang ngắm này, thì kể cả nó đang ngắm, mình đang ngắm này, rồi tắt admin đi, tắt cái phần này đi thì nó lại trả về trạng thái bình thường. Đây đó, đi rồi trạng thái bình thường. Khó là đấy, khá là chậm. Admin này mình không dùng trở lại thì phần can transition to cell này có nghĩa là
có thể chạy lại về chính nó. Thì Minh là anh có khả năng anh sẽ để cancellation to cell này để chạy về chính nó. Nhưng mà mặc định thì nó không cần phải cài đặt. Khi mà mình muốn cài đặt nó không chạy về chính nó thì mình áp dụng cho những cái như ở thay đạn nhé. Thay đạn thì nó không nên quay lại, chỉ nên chạy một lần thôi. Rồi mình ok chưa? Anh sẽ có thể chỉnh tốc độ của arm này sẽ nhanh hơn, ví dụ tốc độ lên 3 lần chẳng hạn. Đó, nhanh hơn. Kết thúc, nhanh hơn. Xuống 1 đi, chậm hơn. Cái hướng ngắm này là hơi sai một chút, thì chút ta sẽ sửa lại sau. Bây giờ anh sẽ để tốc độ lên 3 để ngắm nhanh hơn. Ta vào phần đam minh và chỉnh lại tốc độ lên 3. Ok rồi, giờ tiếp tục anh sẽ vào phần layer của animator này. Thì ta kéo phần firing vào, ta cũng tạo thêm một phần empty này. Và một phần firing state firing. Chỉnh lại cái hướng của nó auxiliary path lên. Firing vào. Firing đây nó chưa được đổi tên vì do mình khi mà mình copy phần firing vào mình chưa là enter. Enter thì nó mới có thể lưu lại được. Mình đổi tên lại thôi, firing. Firing này cũng giống như Aming thôi, thì tao để từ any state xuống, kéo phần empty. Empty là cái giống đấy, giống kéo về chỉ giống này có nghĩa là coi như là đang có kéo về phần movement, kéo về cái mặc định này, mặc định của mình là movement, và khi mà mình buông chuột ra ấy, thì coi như là quay về phần này. Và nếu mà vẫn đang trong trạng thái Aming ấy thì nó sẽ quay về phần Aming. Thì tao cũng để một parameter để điều khiển phần này là phần firing, sẽ add vào firing. Tao chạy thử để điều khiển lại cái phần animator này, animation này cho chuẩn chỉnh. Rồi để firing này, đó, zoom chuột, zoom chưa? Cái tay này nhìn hơi củ chuối tại vì cái tay này nó không có chuẩn, nên là một lúc nữa anh sẽ dùng invert schematic để chỉnh lại cái tay này chuẩn xác. Đó thì bây giờ ổn rồi, khá ổn. Nếu như này thì lại không ổn lắm đúng không? Như này nó không zoom. Đây, bắt buộc phải để cái cancellation to cell này, có nghĩa là có thể quay lại về chính nó. Nó firing quay về chính nó đây. Tiếp tục quay về chính nó để nó chạy, để nó zoom. Đường zoom. Zoom khi mà bắn thì phải có zoom. Ok rồi. Nhưng mà khi mà ta để firing này thì ta lại không, cái chân lại không chạy được. Đó, như anh đang trình bày trước đó, thì nếu mà ta để một cái firing mà để một cái ngắm ấy, để một cái bắn ấy mà có thể di chuyển ấy, thì làm theo cách bình thường, tức là mỗi một cái động tác mới thì ta thêm một animation. Nhưng mà anh muốn tiết kiệm hơn là anh sẽ ghép hai animation với nhau, tức là ghép animation đi và animation bắn lại thành một để có thể vừa bắn và vừa chạy được. Để sử dụng cái ý tưởng vừa rồi thì anh tạo một cái avatar mask để đè lên nhau, đè hai cái animation lên nhau. Nói chung đây là một kiểu đè avatar mask này. Nên để một cái là arming, rồi để là upper đi, upper body, có nghĩa là phần thân trên, chỉ lấy riêng phần thân trên thôi.
Chỉ lấy toàn bộ thân giấy đỏ hết, tức là phần thân giấy là không lấy, chỉ lấy riêng phần thân trên thôi. Như vậy thì ta đã có phần firing và bên dưới vẫn di chuyển rất là tốt. Đó, ta đã có thể vẫn fire ở đó, vẫn đang rung, vẫn đang fire ở đó, nhìn gần hơn này, nó vẫn đang bắn, nhưng nó có thể di chuyển được. Đó. Khi anh tắt đi, anh tắt cái firing này đi, ở vị trí cũ đó, firing có thể đi được. Rồi, ok, xong cái bài số 2 là bài số 3 là ghép hai animation với nhau.